Dây nâu với dây xanh là ra 2 cây càng nha. Dây nâu với dây xanh là lửa ra 2 cây càng. Đây dây xanh. Dây xanh là vô lửa 1 cây càng. Còn dây nâu cũng vô lửa của 1 cây càng, là xanh và nâu và là ra 2 cây càng nha anh em. Còn mát càng với mát nhại là câu chung vô mát sườn. Anh em câu vô mát sườn xe. Mát của cục nhại là cái dây màu vàng nha anh em. Đây mát nhại là dây màu vàng nè. Còn cái dây đỏ nhại là dây anh em bắp càng vô. Rồi bắt đầu test thử cho anh em nghe nha. Lại coi Mitsubishi